một đời thôi tiếc thương nhau, xin một đời ngủ yên gì vắng. Ba năm qua em trở thành thiếu phụ, ngồi du con như du tình sầu, kỷ niệm nào gió xa ai thổi tới
lá ly cành buồn lắm người ơi. Lá vừa đơm lên cánh xinh tươi, chim chóc về chưa mớm được mùi. Gió bão cuồng xô lá xanh rơi, lá xanh đâu tội lỗi để lá vàng thương tiếc đầy vơi. Ngày nào tìm ra niềm vui cho cành xưa lá ươm nụ cười, cũng là ngày mẹ Việt Nam trần gian sống được dài, cho hận sâu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà. Bão cuồng xô lá xanh rơi, lá xanh đâu tội lỗi để lá vàng thương tiếc đầy vơi. Ngày nào tìm ra niềm vui cho cành xưa lá ươm nụ cười, cũng là ngày mẹ Việt Nam tôi không còn thấy đám con nuôi chơi. Gió ngừng rêu bão tố gió ơi, cho kiếp trần gian sống được dài, cho hận sâu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà vui. Cho hận sâu tan biến đi thôi, lá xanh xanh màu mới, cho lá vàng ngừng khóc mà.
bạn thân ơi, số kiếp nhân sinh chỉ là cõi tạm trần gian. Dù anh và tôi ai sang giàu ai gian khó, mai xa kiếp con người về với cát bụi mơ thì cũng đều đôi tay trắng. Đời là phụ du, ta sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ ta là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi đâu. Cuộc đời là bao, hãy mến thương nhau với bằng tất cả con tim, để rồi một mai khi ta lìa xa nhân thế, không lo lắng u buồn, chẳng nỗi tiếc muộn phiền truyền thế sự nơi trần ai. Sống hôm nay đâu biết về ngày mai sau. Hãy dành cho nhau bao nhiêu niềm vui đang có, không ganh ghét hận thù, chẳng gian dối lọc lừa vì kiếp người sẽ vội qua. Người ơi hãy nhớ là cát bụi, sẽ về cát bụi thì xin đừng toan tính thiệt hơn. Đời như thoáng mơ, được mất ta đâu ngờ, hỏi ai có bao giờ không trở về cát bụi. Thank you.
cùng thương tiếc nhà báo Huỳnh Phủ Thạch, đoàn ca sĩ Ngọc Ánh và gia đình đến kính viếng và chia buồn. Xin mời Hoàng Viên. Vương Tất Tiến đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Xin mời vào kính. Kính mời chị Nguyễn Lê Vinh Nguyệt chuẩn bị. Thank you.
từ 6 tôi được 7, do chúng trưởng phú làm chủ đoàn với quý vinh và chi buồn của gia đình. Xin mời đoàn vào đi. Thoáng qua dù có xót xa cũng sẽ là...
đều xa ngọc ngà phố hoa. Hành trình thiêng liêng mỗi người bước đi một mình, mang theo những gì làm hành trang tới bên trường sinh. Đường đi một mình đến cuối chặng đường, buông những vấn vương. Đây có đoàn Hùng, Trinh và Hương đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Xin mời đoàn vào viếng. Làm con người trong cuộc đời được bấy nhiêu năm, ai vốn giàu sang, ai vướng kiếp bần hàn, ai lầu cao tột đỉnh huy hoàng, ai dãi giàu một nắng hai sương, mai lìa đời nhắm mắt xuôi tay. Còn gì đâu thế xác không hồn, trong quan tài vùi xuống huyệt sâu, còn lại gì nào quyền tước uy danh, hay chỉ là cát bụi hư vô. Có nhiều đêm trong giấc mơ vùi, tôi mơ đời chẳng dối lừa nhau, người yêu người bằng lẽ sống con tim, nhân nghĩa đời đẹp tựa tráng thơ. Bao lứa đôi chọn mộng, người yêu người không thù oán hơn thua.
không rời. Đừng vì tiền phụ nghĩa phu thê, hay danh lợi quyền tước cao sang, quên đi tình bạn bè xa xưa. Ôi giấc mơ tuyệt vời, biết bao giờ tìm được ai ơi. Vì mai này khi giã từ kiếp sống nhân sinh, ai vốn người thương ai luyến nhớ đời đời. Bia mộ kia ghi khắc tên người, ôi lẽ thường chỉ bấy nhiêu thôi, đua đòi nhiều chỉ khổ thêm thôi. Đây là đoạn suy viên lớp quan hệ công chúng Đại học Quốc tế Hồng Bàng do em Vũ Ngọc Minh Anh làm trưởng đoàn để kính viên và chia buồn cùng gia đình. Xin mời đoàn vào đi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Còn đây
những nỗi đau muộn màng. Em nhớ có mùa thu mây thật. Công ty Pito do chị Ngọc Thảo làm trưởng đoàn đến tiếp viên và chia buồn cùng gia đình. Xin mời đoàn vào tiếng. Tình ca đôi mươi lang thang tìm đâu thấy người đã đi rồi, mênh mang đường phố vắng bước chân lẻ loi. Người ơi em có nghe là vàng rơi rơi, em có hay khi mùa thu ta mất nhau một đời. Công ty cổ phần xuất nhập khẩu Gia Đạt Việt Nam do ông Trần Quảng đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình.
sống trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Công ty cổ phần Vito do ông Phạm Đông Huy làm trưởng đoàn đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Xin mời mọi người trở về cát bụi giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau ông trời sẽ trao. Này nhà lớn lầu vàng son, này lợi danh chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lời đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi xin nhớ cát bụi là ta mai này trong phai. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho. Tuổi nào nhìn lá vàng úa chiều nay, tuổi nào ngồi hát mây bay ngang trời, tay măng trôi trên vùng tóc dài, bao nhiêu cơn mơ vừa tuổi này. Tuổi nào ngơ ngác tìm tiếng gió heo mời, tuổi nào vừa thoáng buồn áo gầy vai, tuổi nào ghi dấu chân chim qua trời. Xin cho tay em còn muốn dài, xin cho cô đơn vào tuổi này. Tuổi nào lang thang thành phố tóc mây cài, em tuổi nào còn tuổi nào cho nhau. Trời xanh trong mắt em sâu, mây xuống vây quanh giọt sâu. Em xin tuổi nào còn tuổi trời hư vô, bàn tay che dấu lệ nhòa. Ôi buồn tuổi nào ngồi khóc tin đã nghìn thu, tuổi nào mơ kết mây trong sương mù. Xin cho em qua từng phiến ngả, xin mây sẽ thêm màu áo lụa. Tuổi nào thôi hết từng tháng năm mong chờ, nào vừa thoáng buồn áo gầy vai, tuổi nào ghi dấu
chân chim qua trời. Xin cho tay em còn muốt dài, xin cho cô đơn vào tuổi này, tuổi nào lang thang thành phố tóc mây cài. Em xin tuổi nào còn tuổi nào cho nhau, trời xanh trong mắt em sâu, mây xuống vây quanh giọt sâu. Em xin tuổi nào còn tuổi chơi hư vô, bàn tay che dấu lệ nhòa ôi buồn, tuổi nào ngồi khóc tin đã nghìn thu, tuổi nào mơ kết mây trong sương mù. Xin cho em qua từng phiên đoạn đến kính viếng chi bộ cùng gia đình, xin mời đoàn vào viếng. Xin mời đoàn lãnh đạo văn phòng Quốc hội Việt Nam chuẩn bị vào viếng. Những
dòng sông nhỏ lời hẹn thề là những cơn mưa khi bước chân ta về đêm khuya nhìn đường phố thành phố hoang vu như một lần qua cuộc tình. Tiếp nhà báo Đức Hùng Dũng Hạo, đoàn lãnh đạo Truyền hình Quốc hội Việt Nam do ông Lê Quang Minh, Bí thư Đảng ủy, Tổng giám đốc Truyền hình Quốc hội Việt Nam làm trưởng đoàn đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Thank you.
Thank you.
Thank you.
chuẩn bị vào viện. Vắng buồn đôi mắt nhìn nhau không nói một câu, chiều nay lá rơi buồn xa vời vợi sầu đến trời vơi. Khi tay trong tay run rẩy xót xa vơi đầy lòng bỗng dâng sầu, ngập trong gió mưa mùa thu tiễn đưa hồn mãi bơ vơ. Yêu anh để tình ngang trái dây dứt mãi không thôi, lệ sầu vương trên môi tâm hồn hoang vắng lạnh, nhìn nhau trong cây lá thân thờ tê tái, áo anh trôi trôi mau còn đâu nữa, đường xa vắng buồn trong giấc mộng về chỉ có mình em. Vô cùng thương tiếc nhà báo Huỳnh Phụ Thạch, nhà báo Nguyễn Thành Giang, báo Đời Sống và Pháp Luật, anh Trần Quỳnh Đắc đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Gần anh một giây phút thôi, một giây nữa thôi là xa nhau rồi. Người theo cánh chim về vui với đời, để lại thương nhớ cho kiếp đơn côi. Đôi lồng lộng chiều mưa nhớ ai, biển xanh vẫn xanh người đi sau đây, để trong giấc mơ hồn em thẫn thờ. Anh ơi bao giờ mới được gần nhau, ngày buồn còn bao lâu, hay muốn đời nuối tiếc đêm cuối cùng bên nhau. Biết anh sẽ buồn vì thuyền em chưa rời bến, biết anh sẽ buồn vì mình chẳng có ngày mai. Ngày nào tình ta đã phai, ngày vui của anh cùng ai trên đời, là hôm tiễn em về nơi cuối trời. Anh ơi bao giờ nhớ thương này nguôi.
này cho anh hay lệ này cho em, khi mộng ước không thành. Ngày buồn còn bao lâu, hay muôn đời nuối tiếc, đêm cuối cùng bên nhau, biết em sẽ buồn vì thuyền anh chưa rời bên, biết anh sẽ buồn vì mình chẳng có ngày mai. Nếu ngày nào tình ta đã là hôm tiễn em về nơi cuối trời. Anh ơi bao giờ nhớ thương này nguôi. Là hôm tiễn em về nơi cuối trời. Anh ơi bao giờ cát bụi manh áo nghèo nhung gấm cũng vậy thôi, lắm cao sang bao tiền thay thế vì lời danh hay kín nghèo, rồi ngày về có mang theo. Nay là cây cây rừng già cây ngà, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian ơi xin đừng gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn xưa khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát bụi, những tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chỉ cứ khăn tang chỉ làm thương tiếc người, phu quanh trên mái đầu buồn cuộc đời cắt bụi hoang. Nhà báo, nhà giáo Nguyễn Phổ Thạch, nhóm HSV, trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng, do em Cẩm Tiên là trưởng đoàn đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình bày. Chị Hoa Nhân và anh đang chúc chuẩn bị vào miếng. Một ngày nào ta trở về cát bụi, manh áo nghèo nhung gấm cũng vậy thôi. Lắm cao sang
bao tiền thay thế vì lời danh hay kín nghèo rồi ngày về có mang theo. Này là cây, cây rừng già cây ngà, hoa cũng tàn khô héo một đời hoa. Thế gian ơi xin đừng gian dối nhiều, khổ đau cho kiếp người rồi cuộc đời sẽ về đâu. Lòng đất sâu chôn vùi bao oán hận, lòng đất sâu chôn vùi những niềm đau. Còn có chăng linh hồn xưa khói mờ, còn có chăng bia đá khắc tên người. Rồi ngày sau ta trở về cát bụi, những tiếng đời lưu mãi vạn đời sau. Chỉ cứ khăn tang chỉ làm thương tiếc người, phu quanh trên mái đầu buồn cuộc đời cắt bụi hoang. Nhóm bạn đồng nghiệp cũ: Vương An, Hữu Sơn, Mơ Hoài, Hữu An, An Tuấn. Đứng kính viếng và chia buồn cùng gia đình, xin mời đoàn vào viếng. Xin mời em Nguyễn Văn Phái, Trung tâm tuyển sinh truyền thông Trường Đại học Quốc tế Hồng Bàng chuẩn bị vào viếng. Buồn làm chi em ơi, lá xanh rồi cũng phai màu. Ngỡ duyên mình bền lâu, ai ngờ lại xa cách nhau. Trăng treo trên mái đầu, tâm tư nên âu sầu. Qua bao nhiêu dài sầu mà lại nỡ qua cầu sang ngang. Buồn làm chi em ơi, hết duyên phận cũng lơ làng. Tiếc một đời sơ sát ngỡ ngàng, chuyện tình trái ngang. Ai xeo bao phú vàng cho hoa kia úa tàn. Thương xô kiếp bé bàng rồi cứ trách mình quá vội vàng. Buồn làm chi em ơi, xót xa xin gửi lên trời. Chờ ngày mưa thôi rơi mang nỗi sầu lìa xa tầm với. Đời còn bao tương lai, lá xanh vẫn kịp quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thơ dài. Mãi tận đây còn tìm
xa tầm phơi. Đời còn bao tương lai lá sai phân kiệt quay lại. Dù thời gian phôi phai, xin gói vào một tiếng thơ. Thank you.
viên và chi bộ cùng gia đình. Xin mời đoàn vào viên. Cha đi rồi, cha ơi, sao đi quá vội. Nhà mình giờ còn con với mẹ. Cha chẳng còn về như những buổi chiều, mẹ vẫn ngồi chờ bên mâm cơm rau. Gió cuốn lá đa lá rơi thềm nhà, mắt mẹ nhạt nhòa con thấy xót xa. Cả đời cha là gia đình nhỏ, mưa nắng dại dầu hun hút mắt sâu. Một mình cha giữa đời xuôi ngược, nay gối mềm úp mặt cha đi. Đời ai cũng trải qua, sinh tử một lần, sao ngăn được dòng nước mắt khi xa lìa tình phụ thân. Khi xưa con bé cha dìu, nay trời gió thổi buồn thiu. Tiễn cha đi ngày nắng chân bước liêu xiêu. Tất tiên MC nhà báo Huỳnh Vũ Thạch, kênh Phật sự online Giáo hội Phật giáo Việt Nam, đại đức Thích Tuệ Tấn làm trưởng đoàn đến kính viếng và chia buồn cùng gia đình. Xin mời đoàn vào viếng. Con sẽ là người đàn ông mạnh mẽ, thay cha thương mẹ chăm sóc cho em, sống tốt từng ngày như cha đã dạy. Nơi chốn mây ngàn cha hãy nghỉ ngơi. Kể từ nay chẳng gặp nữa rồi, bao la bầu trời cha dõi theo con. Ngàn năm nước chảy đã mòn, cha vẫn mãi còn sống ở trong con.